haven't been here yet the last few days. Mình ôn lại một tí cho mấy cái người mới tới ngày hôm nay. He's a very famous layman because he's the first recorded in the history of Chinese Chan. And the first recording shows that even a lay person can become enlightened as well. Cái ông Bàn Uẩn này là rất nổi tiếng tại vì đây là người trong cái tài liệu của Thiền tông người Tàu đó, thì ông là người chứng minh là cái người tài gia cũng có thể giác ngộ được. Okay. And he was a successful businessman, rất giàu, and with a wife, a son and daughter. Kind of weird that back then usually you have a lot of kids. This guy stops at 2. Hồi xưa đó là mấy gia đình thường nhiều con, đẻ nhiều con cái lắm. Đằng này ông ngừng có người con với người con gái là xong. And after making a fortune for himself, he found that the real challenge, the real fashion of his life was to study the Buddhist sutras. Sau khi làm tiền nhập thành công trong thương trường rồi đó, thì ông mới thấy cái sự mà thử thách cuộc đời lớn của ông á, hơn là chừng làm tiền á, là tu học cái kinh điển. Now, that tells you that these people are rather special people. The whole family studied Buddhism. Cả gia đình nghiên cứu sách kinh điển Phật giáo. Very rare indeed. And it also shows you that the level of blessings. Có vị thấy cái phước báu của họ. You know, do not make no mistakes about it. Wealth is a reflection of your blessings. Vì đừng có quên cái chuyện này. Cái tiền bạc của mình nó chỉ phản ảnh cái phước báu của mình thôi. If you have no blessings, you cannot be a wealthy person. Tại nếu cái vị không có phước báo, cái vị không thể nào giàu được. It's not like you can borrow from the bank and become wealthy. No, you become wealthy because your blessings were converted from blessings into money, into assets. Tại cái phước báo đó, nó phải được có đó mới có thể trở thành cái tiền tài của mình được. Okay, so this guy has a lot of blessings already. Rõ ràng chứng minh ông này có phước báo. And on top of it, clearly, if he's interested in studying the sutras, Buddhist sutras, mà bỗng nhiên thích đi học cái kinh điển, it shows that he cultivated before in prior life. Chứng minh rằng là đời trước ông đã từng tu rồi. Okay, because if the first time you study sutras, the first time you learn Chan, you won't like it. Tại nếu lần đầu tiên mà quý vị học kinh điển hoặc là tu thiền chẳng hạn, thì cam đoan quý vị sẽ không thích đâu. You won't like it. You will run away. Okay, in particular in the Dharma, like the one that this is a heavy duty Dharma from Lingyo, from the Weishan lineage. Nhất cái pháp mình tu từ Ngài Tiến Hóa, from my master YongHua. Ngài Tiến Hóa đó, pháp mình tu là cái xuất gốc từ Ngài Tiến Hóa đó. Đây là một cái pháp mà gọi là gắt gao nhất trong cái Phật giáo mình. Mà cái vị không sợ, cái vị không chạy đó. And yet you're not scared, you don't run away. It shows you practice this Dharma before. Chứng minh cái vị thấy là đã từng tu cái pháp này rồi. Similarly, Mr. Pang had to cultivate Buddhism many lifetimes before. Chứng minh ông Bàn Uẩn này cũng đã từng tu cái Phật giáo này từ lâu rồi, nhiều kiếp rồi. Alright? So therefore it's no surprise that he's not attached to his wealth. Ta nó biết rằng vì vậy mới biết là không có cái tu rồi. And he has a certain level of attachment. That's why he's not attached to his material wealth at all. Vì có sự thành tựu rồi, thành ra không có chấp trước vào cái vật chất của mình. Is that clear? Because if it's the first time, you haven't really accomplished a certain level of attainment in your practice in your prior lives,
Tại kiếp trước một cái vị chưa có cái sự thành tựu trình độ khá rồi thì cái vị vẫn tham tiền như thường. You cannot help but become attached to your material wealth. You need to reach a certain level before you detach from it. Cái vị phải tới một trình độ khá rồi mới không còn chấp trước cái tiền tài nữa. Is it clear? So his level is pretty good. And so he decided to say, I don't want it to be, having material wealth is very difficult to undo. The attachment to material wealth is very hard to undo. So he decided to give it away, throw it away down the river as an offering to the Dragon King. Thì ông mới quyết định, tại vì cái ông biết ông tin rằng là cái tiền tài có trong đó, nó khó giữ lắm, khó mà phá bỏ chấp trước lắm. Tại ông chất hết trên cái thuyền đó, xong cúng cho Long Vương, trèo ra sông cúng Long Vương. Okay? Any questions? So you see all these indicators in his life story that tell you these are superior people. Mấy cái chi tiết nhỏ cái chú vị thấy cái người này không phải là người bình thường. All right? So even without any real teacher, he's reached a certain level of understanding. After he throw away his family wealth, he sustained himself and his family. The whole family sustained themselves by making bamboo implements, bamboo utensils, and sell them. So it's a hand-to-mouth existence. Sau khi mà nghèo mạt xác rồi đó, thì mới cả gia đình đó bắt đầu làm mấy cái đồ bằng tre để đem bán ngoài chợ. Mà cái vị biết có nghĩa là họ sống là và làm cho đủ tiền để mà ăn thôi. Okay? You go from one extreme to the other, very wealthy to hand-to-mouth existence. Cái vị thấy tôi cười không? Từ một cách mà sống giàu sang, phú quý, bây giờ trở về hai bàn tay trắng. Một mỗi ngày phải lo cái sinh nhai. Every day you have to make ends meet. Mỗi ngày phải lo cái ăn uống. It's rather extreme. Quý vị thấy nó cực đoan dễ sợ. Very fascinating family. Gia đình đặc biệt dễ sợ. Okay? And so they continue to study Buddhist sutras, because it means once you throw away your fat wealth, you don't intend on making more money you need. Quý vị hiểu không? Là một khi mình đã giàu có rồi, mình dám vất hết tất cả, thì mình chỉ làm vừa đủ mà ăn thôi. Đúng không? Không muốn làm nhiều. They just make enough money every day to sustain themselves, and they stop. And they study sutras. Continue to study sutras. That's the passion. Cái vị đồng ý với thầy không? Mình có mặt ở đó mình đoán rõ ràng cái người này không tham tiền. Bây giờ chỉ có muốn học kinh điển thôi. Thành ra chỉ làm vừa đủ thôi. Để mà ăn thôi. Mỗi ngày vừa làm đủ để mà sinh nhai thôi. Xong đi học kinh điển tiếp. Và đi viếng thăm mấy cái thiền sư. And then they travel to visit these well-known Chan masters. Very, very unusual family. Gia đình lạ dễ sợ lắm. Okay? Superior people. All right? Any questions? And then another also very interesting thing is that at the time there's two famous Chan masters, very, very famous. Chuyện lạ hơn nữa, đời đó, đời Đường đó, có hai cái vị thiền sư rất là nổi tiếng. In our era, in our Dharma ending age, you'll be lucky you find a great teacher. Cái thời mình, cái thời mạt Pháp mình, quý vị biết mà hiếm có mà gặp được một ông thầy mà xuất hiện như Ngài Tiến Hóa, xuất thế Ngài Tiến Hóa. Nó quý dễ sợ. It's just incredible blessing that you find a person like Master ShiTou. You will not find two. Quý vị kiếm ra người thứ hai đâu. And yet at the time, there are two famous Chan masters. They're about equivalent. Mà ngược lại cái đời Đường nó có hai cái vị thiền sư giỏi dễ sợ lắm. Okay? Gọi là ngang ngửa nhau. I would saying from the teachings, I feel that MaZu is slightly has an upper hand. Nhìn cái cách mà Ngài Mã Tổ với Ngài Thạch Đầu dạy học trò, thầy nghĩ Ngài Mã Tổ giỏi, Thạch Đầu tí xíu thôi. Just a little bit better. That's it. But they're about the same level. Trình độ ngang nhau, đều Mã Tổ gọi là có giỏi hơn tí xíu.
That's why he produced fantastic students. Bởi vì Ngài Mã Tổ mới huấn luyện đệ tử giỏi hơn là đệ tử Ngài Thất Đầu. In my estimation, MaZu disciples are the other eminent master. He trains his disciples a little bit better. Therefore, his disciples are better than ShiTou's disciples. But they both trained students who later founded the 5 Chan schools in China. Hai cái ông sư đó, hai cái thiền sư đó là đào tạo nhân tài để sau này họ thiết lập ra 5 cái phái thiền của người Trung Hoa. Họ giỏi như vậy đó. They trace back to the lineage to them. Những cái phái thiền đó là về lại gốc hai ông tổ đó. See that? So these are outstanding masters. Ông anh thầy này giỏi dễ sợ lắm. Okay. So Mr. Pang went to see the first one, Chan Master ShiTou. Thì ông Bàng này mới tới gặp cái ông thiền sư. Hello, hey. Thiền sư Thất Đầu. And what does he do when he goes and see these Chan masters? Thì ông này ông làm gì mỗi lần gặp mấy cái thiền sư? Okay, he has a problem. He read all these sutras. Họ biết nhau sách rồi mà nghĩ ra, he couldn't figure out. He has a problem. He couldn't understand one issue. Có một vấn đề thắc mắc. So when he saw ShiTou, when he saw any Chan master, he said, what is it? Thì cái thiền tông đời xưa đó, quý vị gặp một cái người thiền trí thức, quý vị có quyền hỏi người ta một câu. So back then the tradition, you see a great master, you kneel down and say, I please compassionately instruct me. What does it mean? Okay, but even Mr. Pang wasn't trained properly, so he's kind of impolite. Okay, nhưng ông Bang uổng này thì không ai dạy, thành ra ông hơi thiếu cái lịch sự một tí. But the master didn't mind. So Mr. Pang saw Master ShiTou, and he says, "Who is not a companion to the 10,000 Dharmas, the 10,000 things?" Thì ông Thạch Đầu nó gặp nó hỏi cục lốc nên là tức ngoài bạch thầy, ai là không phải là cái người làm bạn cho những một vạn vật. Meaning that I know usually people don't explain this, and when I first read this Mr. Pang story, I hadn't heard the story from Master YongHua recounting it. Lần người thì nghe cái chuyện ông bạn kể chuyện nó thấy không hiểu. I admit to you, I don't understand what they meant. Okay, over the years I thought about it, and now I give you my explanation. Sau thời gian qua thì mình suy nghĩ về chuyện này thì mình bắt đầu phải giảng cái vị tí xíu cho nó. So what happened is that every time we get in touch with anything outside of ourselves, okay, whether we hear a piece of music, we eat something, hoặc có thể bất cứ khi mình tiếp xúc vào bất cứ cái gì ngoài trong cuộc sống của mình, chẳng hạn như mình ăn bánh xèo hoặc là mình nghe người ta ca hát, okay, you naturally become attached to it, thì tự động chấp vào cái đó. Okay, so that's what he meant. He says, do you know anyone who's not attached to things when they get in touch with? That's what it really means deep down. Câu hỏi như ý nghĩa là vậy đó. Là cái vị bạch sư phụ, có ai ngài biết có ai mà khi mà tiếp xúc với tất cả cái vạn vật xung quanh cuộc đời mình mà không chấp vào nó? Okay, for example, we drive down the street, we saw someone driving. For me, it's a red Ferrari. I look at red Ferrari. Wow, I sure would like to have one. I've been saying this for the last 10 years and it didn't seem to work. No one volunteered to give me one. Như bản cá nhân thầy là thấy chiếc xe màu đỏ lại ý là lời đó, mà đỏ phải màu đỏ mới được, mấy màu kia là không được. Okay, thấy một cái người ta thích, cái tâm nó thích, nó khởi lên, xe đẹp quá, phải chi bữa nào mình lái được chiếc xe đó mà sự thành công lớn lao trong cuộc đời mình. I would look at it as a mark of success in my professional career as a baker. Mình ăn mày mà lái chiếc xe màu đỏ là ngon lành dễ sợ. Nó quá thành công lớn đấy.
And so you see, the point is that each one of us has certain attachments. Ý Thầy nói là mỗi người chúng ta có một cái là chấp trước nào đó. So Mr. Pang says, you know anyone who's not attached to anything. Thầy mới hỏi, ý nghĩa của hỏi là Thầy có biết ai là không có chấp vì bất cứ gì không? And Master ShiTou cover his mouth. Ngài Thất đầu bịt cái miệng ngay lập tức. Didn't say a word. And Mr. Pang, wow, he get an awakening. Ông bà cũng có một cái sự giác ngộ ngay lập tức. So he stayed with my ShiTou for a while. Đó học tiếp. He said, wow, this is great. Okay. So let me stay here and see what else I can learn. Tiếp tục ở đó để mà học hỏi thêm Ngài Thất đầu. So and so he met Master ShiTou again for a second time probably. Master ShiTou asked him, what you've been doing at my temple? Thành Ngài Thất đầu sau này gặp Ngài Thất đầu lần thứ nhì đó. Tại vì you know back then you don't get to see the master that often because there's a lot of people studying under Master ShiTou. Cái việc thời đó Ngài Thất đầu nhiều học trò vậy sợ đó. And the way place is huge. Cái đạo tràng nó lớn lắm. Thành ra ít khi mà gặp được. Gặp được Ngài lần thứ nhì, Thất đầu mới hỏi, ông trước giờ ông làm cái gì? Mr. Pang says, oh wow, how wonderful, how what a miracle. Every day I find miraculous and wondrous by holding water and carrying firewood. Nó mỗi ngày tôi đi vác nước và lượm củi mà thấy nó thú vị quá thú vị. Never felt like that in his entire life. Cái đời chưa thấy thú vị như vậy. This is the secret why people cultivate. Đây là cái bí mật tại sao người ta tu. They feel so much happier than anything else in the world. Thì thật người ta tu là tại vì ta khám phá rằng càng ngày càng tu đó, người thấy thích thú hơn. Và nó không có gì mà thích thú bằng trong cuộc đời này. Nothing compares to it. That's what happens to people who cultivate and get up there. Càng ngày càng lên cao càng thấy becomes clearer and clearer and clearer and clearer. Càng ngày nó sẽ như vậy. Okay. So after he became had an enlightenment awakening with Master ShiTou, he found that every day doing menial tasks is such a wonderful lifestyle. Thành sau khi mà được cái sự đắc đạo với ngài Thất đầu rồi, mỗi ngày làm cái việc bần có đâu, làm cái việc cu ly không mà cảm thấy sung sướng dễ sợ, cảm thấy tuyệt vời dễ sợ. Okay? Any questions? Anh thắc mắc gì không? And it's true. It is not make believe. Cái này nó thiệt sự họ như vậy, chứ không phải là cái vị tưởng tượng. Okay? You cannot sit there and imagine this kind of state. It's a mental state. This is a way of life. Cái này không phải tưởng tượng. Cái này thiệt sự là cái cảnh giới người ta như vậy, cuộc sống người ta như vậy. All right? So Master ShiTou immediately told him, he said, you should shave your head. Thất đầu dạy một chiêu ngay, dạy chiêu thứ nhì. That's the second time he taught him. Lần thứ nhì dạy. You see, you have to understand, when you learn from these great masters, you with these great masters, Master ShiTou, Master MaZu, biết không, gặp mấy ông thầy, dài như Ngài Thất đầu, Ngài Mã Tổ, okay? If they teach you something, dạy một câu thôi đó, you know what it means? Nghĩa là sao quý vị biết không? Anyone? What does it mean when they teach you? What happens when they teach you? Chuyện gì xảy ra khi họ dạy quý vị? Như thì một khi một tiên hóa dạy con là nghĩa là sao? What does it mean? Yes. You have a huge
reduction in blessings. Blessings. Mỗi lần ông thầy muốn chỏ mình, ông dạy một câu là phước mình nó không tiêu hết. You get it? And that's why as soon they tell you something, you know your blessings are gone, so you better execute so that you make it up again, so that you can get it back again so quickly. Thành mỗi lần mà dạy một cái là tiêu phước mình, thành mình lập tức làm theo cái lời ông dạy, thì mình phước mình lên lại ngay lập tức. Mình không làm là mình chết. And you don't do it, your recovery is so much slower. That is why the great teachers don't say anything until you're ready. Thành vì cái vị mà không chịu tu theo cái lời dạy đó, thì cái phước mình nó chậm lên là chậm dễ sợ lắm. Thành ra bởi vậy mấy ông sư đó ít khi mà dạy vì vậy, dạy một cái là cái vị tiêu phước hết. You lose blessings, big time. Okay, but on the other hand, you follow it, execute what as you told, it multiplies even a lot quicker. Ngược lại, nếu mà nghe lời ông dạy, làm theo lời ông dạy đó, ông sư mà dạy, Thiền Thức dạy, thì phước nó tăng lệ dễ sợ lắm. You see? Does it make sense to you? You buy that? I thought I would not believe. Tin được không? Nghe có tin không? Có cái chuyện như vậy, is it possible? So Mr. Pang, when my ShiTou says, you should shave your head, Mr. Pang says, yes, I will do what's best for me. Ngài Thất Đầu dạy ông nên cạo đầu tôi đi. Thì ông Thất Đầu nói, tôi sẽ làm cái gì mà tốt nhất cho tôi. Okay? So this guy is pretty hard-headed. Cái ông Bàn Uẩn này cứng đầu vậy sao? He basically says, I know what's best for me. Ông nói là tôi là biết cái gì tốt nhất cho tôi. You see? And that's his weakness. Cái đó là sự cái sở khuyết của ông Bàn Uẩn. Okay. He found a great teacher, gặp một cái người thầy rồi, okay, who helped him become awakened, một vị đại sư giúp mình đắc đạo, mà vẫn nghĩ, vẫn không chịu nghe lời, and yet he still doesn't listen to the instructions. Không chịu nghe lời. So he left. He says, no, I don't want to be a monk. Tôi không muốn làm xuất gia, bỏ đi. That's where we left yesterday. Ngày hôm qua mình ngừng lại đó. Any questions? All right. So he wandered, and then his way to the second great master. Thì ông này không có phục. Okay. He's not impressed. Master ShiTou tell him what to do. Okay. Ngài Thất Đầu dạy. Ông Bà cũng thấy không có gì mà hay ho. So he went over and continued to travel and saw more Chan masters. And tiếp tục hỏi, gặp mấy cái chùa khác, mấy ông thầy khác hỏi. Okay. And finally, he still not happy with the answer. Vẫn thích mấy cái lời trả lời người ta. Remember, they have to make bamboo implements every day to buy food and whatever, and then eat, and then study sutra, and then continue their traveling lifestyle. Ta tiếp tục cuộc sống như lúc trước, là đi đan mấy cái vỏ tre rồi nọ, làm cái đồ bằng tre, rồi xong rồi đi bán để ăn cơm, ăn đủ cơm rồi đi học kinh, học điển, xong rồi lò mò qua từng chùa, từng thầy đều hỏi tiếp. Okay. And finally he made it to MaZu. MaZu Đạo Y. Thì gặp được Mã Tổ Đạo Nhất. It's amazing, he's called Đạo Y, được gọi là Đạo Nhất. Okay. And he saw MaZu, great Master MaZu, and he says, they ask the same question again. What's bugging him all these years, his entire life? Ông vẫn thắc mắc cái chuyện đó. Okay? Thắc mắc là có ai mà không
không có bị chấp trước, làm bạn lữ, làm bạn với một vạn vật. So same question has been bugging me. He hasn't found the answer yet. What is it? You know, anyone who is not a companion to the 10,000 dharmas. See, that's a Chinese way. I mean, I need to explain it to you in American, to Westerners, or viewpoint, Westerners' language. But the Chinese are very, very literary. They're very poetic. They always ask you oblique ways. They're not as confrontational and direct as we Westerners are. Từ xưa người Trung Hoa, văn hóa người Á Châu bây giờ cũng như vậy đó. Mình nói nó xiên xa xa thôi, xéo thôi, chứ không muốn nó thẳng. Tại nó thẳng sợ phật lòng người ta. Okay, alright. So he asked, who's not attached to external things. Cái hỏi nó chỉ có nó thẳng ra là có ai mà không chấp vào những cái ngoại vật không? Okay. And what did MaZu say? Mã Tổ dạy sao? He said, immediately replied. Mã Tổ lập tức nói. He says, I will tell you. Okay. After you swallow the West River in one gulp. Ngài Mã Tổ Đức nói là tôi sẵn sàng trả lời cho ông nếu ông có thể nuốt được cái nước của Tây Giang, sông Tây đó, ở bên Tàu đó, một ngụm thôi, uống hết tất cả thành một ngụm thôi. Okay. The West River, Xi right? Cái Tây Giang là cái sông, one of the few big rivers in China. Từ xưa cái Tây Giang với là cái sông Hoàng, cái sông, what else is what are the other great river? Huh? Jiangxi, yeah. Gì? YongHua. What is the other big river in China? Come on, Chinese people, Asian people. There are two great rivers. The Jiangxi is the West River, okay, and the other river is, còn cái kia là gì? Sông gì? Tây Giang đó, Giang Tây đó. Okay, what is the other great river? I forgot. YongHua, YongHua. No? Huh? No Chinese today. Oh, shame on you. You Chinese will have no sense of geography. Mấy người Tàu cái gì dở chứ sợ không biết gì về cái địa lý hết. Terrible. So he says, if you take the West River, the Jiangxi, and you drink all its water in one gulp, I will tell you. Mã Tổ trả lời cũng ngắn lắm. Ông mà có thể uống được mà cái Giang Tây đó một ngụm thôi đó, trong một ngụm thôi, tôi sẽ trả lời cho ông. And Layman Pang had an awakening, another awakening. Thì ông bà ngồi nghe bằng cái là giác ngộ. Now he's enlightened. Okay. What does it mean? Well, I can explain in many ways, but it doesn't matter. Cái nghĩa là sao? It has to do with Master MaZu. Nó có liên quan cái ngài Mã Tổ. He saw that this guy here is ready. So and this is the genius in Master MaZu in teaching Layman Pang. Đây là cái sự siêu phàm của ngài Mã Tổ, mà nhìn một người biết cách dạy người ta là người ta. He took a look at Layman Pang and immediately helped him open his wisdom. Nhìn ta nói một câu thôi, một chiêu thôi, là ta giác ngộ ngay lập tức. This is what great teachers do. Mấy ông đại sư như vậy không? They don't waste. They don't need a lot of instructions to help people become enlightened.
Họ không cần nói dài dòng để giúp cái vị đắc giác ngộ nữa. Okay. Usually one sentence, one phrase, thường thường một câu, một vài chữ là đủ rồi. Okay. And I wouldn't. I can give you my interpretation, but it is irrelevant. All you need to know is that MaZu is such a genius. He's able, if you get to him, and he's able to give you instructions, okay, to help you become enlightened. Thành ra thầy giảng nghĩa dài dòng vô ích thôi, tại vì sức thầy mà hiểu Mã Tổ gì nổi. How can I possibly understand MaZu state? It's way much higher than I am. Cái trình độ ngài Mã Tổ cao hơn thầy lắm. Thành ra thầy nói nó tầm bậy thôi, vô ích. Thành ra quý vị nói xong nghe ông Mã Tổ nghe ông cười thầy, mất không? Thành ra chị hiểu rằng là cái trình độ Mã Tổ tôi dạy dễ sợ lắm. I mean, you find a great teacher like MaZu. I mean, it is a great honor. Cái phước báo cái việc gặp được Mã Tổ dạy một câu như vậy là không thể tưởng tượng được. Incredible. Okay. And with that one sentence, that one reply, Mr. Pang became enlightened. Nhờ một cái câu trả lời của ngài Mã Tổ thôi mà ông bàn uổng này đắc giác vô ngay lập tức. Questions? Ai thắc mắc gì không? The Chinese has a saying. Người Tàu hỏi cái câu. A room has been dark for 1,000 years. Một cái phòng tối tăm 1.000 năm. Can be brightened in one instant by a candle. Cái phòng tối tăm 1.000 năm rồi, nó sáng lên ngay lập tức nếu khi bật cái đèn nến mà thôi. What does it mean? It means that it is by force of habit, cái tập khí mình, we used to functioning in the dark. Our mind is in the dark. Óc chúng ta tối tăm. And you can be like that for lifetime after lifetime after lifetime. Cuộc đời mình như vậy đó. Mình tối tăm như vậy, mình sống, kiếp sau mình cũng như vậy thôi. Mình chậm. It's very slow. For you to get out that darkness, it takes a long, long time. It takes many, many lifetimes. And yet, you're able to meet the one great teacher. It's like you light up a candle and the whole thing becomes clear and bright. Ngược lại, nếu cái vị có phước mà gặp được cái vị thiền tri thức, người ta nói một câu thôi là giống như ta chỉ một chiêu thôi là giống như là mình bật cái đèn lên một cái phòng nó sáng quắc lên. You can see clearly everything. So you can be struggling by yourself for 1,000 years and you cannot find your way. Ta nói cách khác, mình tu cực khổ cả ngàn năm, cả ngàn kiếp rồi mà thấy tìm ra đường này. Chỉ cần một cái người khác ta thấy rõ ràng, ta bật cái đèn lên một cái là mình thấy đường rõ ràng. Yeah, so if you need the help, if you can get the help from someone who can turn on the light switch of the room, then you can see clearly in one instant. Một tức tốc một cái là óc mình nó sáng ngay lập tức. And this is why the Chinese that's why the Chinese has this tradition of going and seeking a good known advisors, teaching. Bởi vì người Tàu mới có cái truyền thống, người Đại thừa mình, Mahayana have that tradition. Truyền thống là mình đi tìm thiền tri thức, tại vì cái tối tăm óc mình ấy, gặp thiền tri thức mà dày một cái là nó tiêu tan hết. Because whatever is dark in your mind can be brightened up by
the teacher's instruction instantly. Questions? No problem. Ngài thắc mắc vậy hả? No problem. So, go to page slide 8. Cái tấm thứ 8. So Pang, Layman Pang immediately composed a poem to express his insights. Thành cái ông Bàn Uẩn mới lập tức thốt ra một cái bài thơ để bày tỏ cái tâm đắc của mình, to express his insight. He says, people 10 directions are the same one assembly. Nói là actually not people who are living in the 10 directions. It should be living beings, not. Chúng sanh đó, thập phương chúng sanh đều là cùng một cái chúng cả. Each and every one learns ngũ huệ. Mỗi người và tất cả mọi người đang học về cái vô vi. What is ngũ huệ? What is ngũ huệ? Anyone Chinese? Có ai nghe Tàu không? Tàu Lao không? Okay. Ngũ huệ. Wu Wei is vô vi. Vô vi nghĩa là sao? What is Wu Wei? Wu Wei means the unconditioned. Okay? Each and everyone learns unconditioned. Mỗi người đều đang học về cái vô vi. And this is the very place to select the Buddha. Cái chỗ này, cái chỗ mà tuyển chọn Phật. And empty-minded, having passed the exam, I return. Và cái óc tôi nó trống rồi, và vì thế tôi mới qua được cái thi đậu. Bây giờ tôi trở về. Any question? Ai thắc mắc gì không? He basically says, nói sao? First line says, living beings 10 directions are the same one assembly. Chúng sanh của thập mười phương cùng là một cái chỗ thôi. He says that, if you look at this whole universe, the whole Dharma realm, nếu quý vị nhìn tới khắp cái pháp giới này, khắp cái vũ trụ này, you see that in everywhere, they all have assemblies, okay? There are assemblies all over the universe, okay? With the same purpose. Khắp cái thế giới vũ trụ này, okay, là có rất nhiều chỗ, okay? Đều họ cùng là một cái hội, pháp hội cả. Okay? What are all these places are doing? Okay? People in this world, this galaxy versus all the other galaxies in the universe, they are all part of the same assembly. Có nghĩa là khắp tất cả cái vũ trụ này, mỗi cái thế giới đó là có những cái pháp hội mà họ đang tu cái vô vi. They all are studying the unconditioned.
What is it? Unconditioned. Vô vi là cái gì? What is the condition? Hữu vi là cái gì? No one gets it? Không biết hả? You don't understand the unconditioned. The other Buddhist scholars and disciples will laugh at you. Nói vô vi mà cái vị không hiểu, người ta cười mình, nói là mình dốt. So you don't know anything about Buddhism. Nói mình dốt, không biết gì Phật Pháp vậy đó. Buddhism is a study of the unconditioned. Phật Pháp là tu cái vô vi, học cái vô vi. Okay? What is the condition? Cái hữu vi là cái gì? The condition meaning that cô Thân Hương. Hữu vi á, the condition is anything that depends on something else for its existence. It depends on the conditions existing for something else, as it says something else as a condition for its existence. That's why it's called the conditioned. Is it clear? Hữu vi có nghĩa là mình dựa trên một cái vật khác, làm cái duyên của mình để mình thành, mình có mặt ở đây, mình có thật ở đây. Just for example, what's an example? Ví dụ sao? Can anyone give an example? Có ai cho thầy cái ví dụ được không? Như cái nhà phải nhờ cột kèo nói cái vách cái cây nó thành cái nhà. My Sister says like a house depends on the roof, depends on the foundation, depends on the walls for it to exist as a house. Giống như cái nhà thì phải cần cái nóc, cái tường, cái nền thì mới có thể thành cái nhà được. Thành cái nhà là một cái pháp hữu vi, một cái hữu vi. Therefore, the house is a conditioned Dharma. Is a condition. Is that clear? You are the condition. Quý vị là hữu vi hay là vô vi? Or are you unconditioned? Quý vị hữu vi là vô vi. Helen, are you conditioned or unconditioned? Conditioned. Excellent. She's right. Yeah, so smart. Hỏi em bé là hữu vi là vô vi. Em bé nói hữu vi. Đúng. Why is she conditioned? She conditioned because she came to be a baby girl because of 3 conditions. Tại em bé này, như Allison, trở thành Allison phải có cần 3 cái duyên. 3 conditions. What are those 3? Có ai biết không? What are those 3 conditions? Anyone, please. Applies to Alung, applies to Helen, applies to her. Maybe applies to Chris as well. But after you listen to these 3 things, maybe you see for yourself. 3 cái duyên nào? What are those 3 conditions? Anyone, please. Anyone? Getting close, huh? Gần đúng. What are those 3 conditions? Come on. Phật Pháp Tăng. Không phải. What are these conditions? For you to be born in this world, what are the 3 conditions for you to be born in this world? Có cần 3 cái duyên quý vị mới có thể tới cái thế gian này được. Anyone? Có ai biết không? Oh, this is so fundamental. You don't even know this? How you came to this world? Quý vị không biết làm sao quý vị tới thế gian này hả? No one? Không ai biết hết hả?
Sư cô già có biết tại sao cô tới được thế gian này không? I asked the old nun, do you know how you got here? Yes, ma'am. Karma, What else? Anyone? You don't even know? Oh my God, you've been studying Buddhism, you don't know? Vì học Phật Pháp, tu thiền, thì không biết gì hết hả? You don't know anything. My God, how embarrassing. Mất mặt thầy dễ sợ. This is so embarrassing to your master, your teacher. She says she came to this world. I don't know if she still remembers or not. Bây giờ cô còn nhớ hay không? She says, it's because of my mother, my father. And something they did, she's not sure about. Mà cha giỏi dễ sợ. She's exactly right. Nó đúng dễ sợ. Cần cha này, cần mẹ này, phải làm chịu tâm bậy, lèo tèo đó, mới tới được cái cõi này. Hiểu chưa? Nếu không có cái ba chuyện đó không thể nào mình tới được. Cần cha mình này, cần mẹ mình này, cần lèo tèo nữa. You got it? So I explained to them. I was saying that you need the condition of a father. You need condition of a mother. And then they need the condition of something naughty. And they said, the Vietnamese asked me, what does it mean naughty? Leo theo hỏi cha mẹ cái vị mới biết, sao thầy biết được? How would I know about something naughty? You have to go back and ask your father and your mother. Okay? But that's why you need the three conditions. Có ba cái duyên đó mình mới sinh được. That's how we came to our world. Okay? Three things. Is that clear? This is so Buddhist, fundamental Buddhist 101. Cái này Buddhism 101, cái này là lớp sơ cấp nhất Phật giáo dạy về cái này. Yes or no? Cô Quảng Ngân. Thì đúng rồi, có cái chuyện đó, nhưng đều cái duyên đó là duyên đó thiệt sự phải cần cha mẹ, mình muốn tới phải cần cha mẹ mình mới tới được. Okay? Thành phải có cái duyên với cha mẹ mình rồi. Mình có duyên rồi lúc mà cha mẹ phải lèo tèo mình mới tới được nữa. She disagreed. I said, no. You must have connection with your father and your mother already in a prior life. You have connections already. Either they owe you or you owe them. Cái duyên là gì? Cha mẹ mình là gì? Mình nợ cha mẹ mình hoặc là họ nợ mình. See, the conditions with your parents are either you owe them or they owe you. Đúng không? Cái duyên ở đó, that's your condition right there. They owe you or you owe them. So you came to this world, okay, to pay them back or for them to pay you back. Thành cái duyên đó mình mới chạy tới, hoặc mình đòi nợ, hoặc mình trả nợ. Is that clear? Nghe rõ ràng. Buddhism is very factual. Phật giáo mình nó rõ ràng dễ sợ lắm. Là mình tới mình đòi nợ hoặc là mình trả nợ. We came here to pay off our debts or to collect our debts. Is that clear? So for example, if you owe them after they die, you still have to pay for it. You got it? That's paying off your debts. Chẳng hạn như mình tới cha mẹ rồi, xong cha mẹ mình chết, mình phải lo đám tang, phải làm 49 ngày này nọ, là mình trả nợ cho cha mẹ mình. Is that clear? That you will pay off our debts. Okay. And because we have conditions with them in a prior life, okay, those are the two conditions. Must have both conditions with your mother and your father. Mình phải có duyên với cha với mẹ mình mới được. Không thể làm người xa lạ được. Okay, and then they have to do something unspeakable for you to have a chance to come. Okay, phải làm cái chuyện lăng nhăng mới có thể tới được.
Is that clear? So we are conditioned ourselves. So chúng ta là hữu vi. Đúng chưa? Is that clear? Any problems? So what is the unconditioned? Tên vô vi là gì? Unconditioned is anything, something that exists without being dependent on something else. Vô vi có nghĩa là cái gì mà nó có hiện diện được mà không cần ai, không cần cái duyên nào hết đó. Nó tự mình nó có thôi. By itself, it's by itself. It doesn't need any conditions. And that is, what is it? Unconditioned? Your Buddha nature. Cái duy nhất trên thế gian này mà vô vi là Phật tánh của quý vị. The only thing that exists in the world is that is unconditioned is your Buddha nature. Is that clear? So it's different word for your Buddha nature, different name for your Buddha nature. Thành cái này là một cái danh từ khác để gọi là Phật tánh. That's all. It's very simple. But this is a concept where it's unconditioned, therefore it is true, it is real. Tại vì nó vô vi, thì mình gọi nó là thật. Mình nói nó là gọi nó là thật mà không phải là giả. Alright? Is that clear? If anything that is conditioned is not real, it's only temporary. Cái mà hữu vi thì nó là giả và nó chỉ tạm bợ thôi. Because when the conditions dissipate, then your existence also will cease to exist. Tại cái duyên nó hết, mình phải bỏ đi, mình ở lại được. Whereas the unconditioned will be there forever. Ngược lại, cái vô vi đó, nó vĩnh cửu, nó không bao giờ nó đổi hết. Will never change. So only in Buddhism can you learn about the real thing that will never change. And Phật giáo mình là cái pháp học duy nhất mà có thể dạy cái vị về cái vô vi. Còn những pháp khác chỉ dạy cái về cái hữu vi. Anything else outside of Buddhism is conditioned. Is it clear? You learn about mathematics. Cái vị học về toán học chẳng hạn. It's conditioned. Yes or no? Thắng has to think about it. He doesn't know. What does math depend on? Mathematics depends on formulas, depends on language. Without language, how are you going to have mathematics? It depends on numbers, depends on symbols. Yes? Okay. Cái toán học chẳng hạn nó cần dựa vào những cái chẳng hạn như cái ngôn ngữ này, cái danh từ này, những cái số này, những cái hiệu này. Okay? And therefore, mathematics is conditioned. A conditioned Dharma. All right? Without the symbols, without the theorems, it cannot exist by itself. Right? And so anything outside of your Buddha nature is conditioned. Bất cứ cái gì mà nó ngoài cái Phật tánh cái vị nó đều là hữu vi cả. Your car is conditioned. Cái xe cái vị là hữu vi. Yes? Your house is conditioned. Cái nhà cái vị là hữu vi. Yes? Your daughter is conditioned. Con trai cái vị là hữu vi. Yes? Your money is a conditional or unconditioned. Tiền cái vị là hữu vi là vô vi. Huh? Vô vi, right? It's unconditioned. No? No? My money is unconditioned. Is it possible my money is unconditioned?
Of course not. My money belongs to the banks. Cái tiền thầy nó thuộc về nhà băng rồi. Because the government prints it, right? There's no money unless there's someone who prints it. Nó có tiền, phải có người làm in ra tiền mà không có tiền nữa chứ. Thành cái tiền là hữu vi. Yes? Name something that you know that's unconditioned. Quý vị biết cái gì mà nó vô vi không? Besides your Buddha nature, do not copy me. Đừng bắt chước thầy. Có gì quý vị biết mà nó vô vi không? Ví dụ đi. Any example, please. The love the parent for the child, is it conditioned or unconditioned? Cái tình thương cha mẹ cho con cái là hữu vi là vô vi? Why is it conditioned? Because the parents love the child because you were my child. Because they did something wrong, that's why they came to the world. Yes. Okay. The love is conditioned. Okay. Because conditioned upon what? Conditioned upon the fact the child is cute. Okay. That you give birth to her, to him. She's so fragile. Okay. And so forth. So all the conditions have to be there before you can love someone. Yes. Tình thương cha mẹ con cái là đương nhiên hữu vi rồi, tại vì mình thấy nó dễ thương, nó dễ ghét, sao mình thương nó được, right? Nó không yếu đuối mảnh khảnh, sao mình thương nó được, mình không đẻ nó sao mình thương được, right? Thành ra con cái tình thương cha mẹ là hữu vi. Anyone else? Give an example that is unconditioned. Cho thêm một cái ví dụ nó vô vi mà không phải là Phật tánh quý vị. Give me an example. Business? What? India? Emptiness. Cái không. Someone is better. Cái không là sao? What is emptiness? Is it conditioned or unconditioned? Emptiness, is it conditioned or unconditioned? Cái không là nó hữu vi là vô vi. Is it emptiness is a condition or unconditioned? Cái không là hữu vi là vô vi. Come on. Someone says condition, người nói là hữu vi. Anyone says unconditioned, raise your hand. Ai nói là vô vi. Why is it unconditioned? Tại sao nó không? Là vô vi. Why? Why is it unconditioned? He says because the nature is unconditioned. What is emptiness? Cái không là gì? Emptiness, by definition, is empty because there's nothing there. Yes? Cái không, định nghĩa của không là không có gì ở trong đó mới gọi là không. Right? If there's anything at all, then it's not emptiness. Right? Nếu trong đó bất có cái gì thì không thể gọi là không được. Right? So, what does it depend on? Thành cái không nó dựa vào cái gì? Depends on what? Something is there or something is not there. How do you know something is there and something is not there? Yeah. Rồi sao mình biết là không có gì? Làm sao mình biết nó là không? Tại mình làm sao mình biết không có gì? How do you know is nothing there? Sao mình biết cái gì không có? Nó không có gì ở đó hết. How do you know? By seeing, tasting, hearing. What else? Touching and licking. Very good. Vì thấy không? Nó không, tại vì những cái giác quan mình đó, nó không thấy gì hết á, mới gọi là không. Is that clear?
you think it's empty because your sense organ says there's nothing there. Without your sense organs, you wouldn't know it's empty or not empty. Nếu không có cái giác quan sao mình biết là không không được. Thành mình dựa, cái không nó dựa vào cái giác quan của mình. Therefore, emptiness as you think of it depends on your sense organs, doesn't it? For its existence. Because unless your sense organ says there's nothing there, you will not believe it's empty. Tại vì nếu cái giác quan mà nói nó không có gì hết, nó có gì mình mới nói là không phải là không, mà không có gì mới nói là không được chứ. Thành mà nhiều giác quan mình mới biết được. Therefore, emptiness as a concept, a mental concept, depends on your sense organs, in particular your mind that says, there's nothing there. Không phải giác quan không, cái óc vì phải nói nữa, không có gì hết đó. Tôi chắc chắn không có gì hết, I'm so sure, there's nothing there. Therefore, emptiness, the concept emptiness is conditioned. Agree? It depends on your mind. Cái không đó, nó dựa vào cái óc của quý vị mới biết là không được. Đúng không? Is that right? Therefore, it's conditioned. Give me another example. That's a very good example, by the way. Cái không là khá lắm. You're getting better. Yes, anyone else? Give me an example. Yes, sir. Are we talking about the concept of emptiness or emptiness itself? You distinct, because you can say the concept of the Buddha nature is a concept that depends on your mind. It's not a concept of Buddha nature. And we're talking about your Buddha nature. I'm not talking about concept of Buddha nature. Why do you add another word to it? So emptiness can mean the same thing. Emptiness also is beyond the concept of something, this emptiness which is not sick, which is unconditioned. But what is emptiness? I don't know. You don't know, then why do you ask? Can you say, I don't know? I just understood that the level of true emptiness was the same. I'm talking about emptiness or true emptiness? I wasn't clear. I thought. So emptiness but not true emptiness, that is the concept. We're talking about emptiness. You define emptiness for me. What is emptiness to you? The lack of an ego, the emptiness of an ego. What does it have to do with the ego, emptiness? It's empty. The house is empty. What does it mean? There's nothing in the house. Empty means it doesn't exist. It's nothing. It's nothing. It's void. It is void of anything. It's not a concept. It's a state. Something that's devoid of anything. So how do you know? You depend on your mind to know that it's devoid of anything. Yes? Yes. Therefore, it's conditioned. Isn't that clear to you? Okay? And what is your question again? So that emptiness, you're just talking about I guess the general concept of emptiness, not necessarily the arhat's emptiness or the true emptiness. That's what I was confused. Just the everyday sense of that word is what you were discussing. What is the arhat's emptiness? The emptiness of a self. There's no self. You don't know what it is. That's why I can't describe it to you. It's something you experience. It's not something you can describe. When they talk about, when someone asks about, who asked about emptiness? Who is the troublemaker, by the way? Ai là người hỏi cái không? One, give me the name. Okay, I remember these people. Who is the person who asked about emptiness? Ai là người hỏi về cái không? Who? Francis?
Is she here? No? So who asked for emptiness? Who's a troublemaker? Who is the one who confused Master Xianjie? Ai là người làm ông hỏi cái câu chữ không thành ông hiền giới, ông mê muội, ông mơ hồ. Who asked about it? There's an echo behind among the crazy people. Okay? Because the person who asked about emptiness, I answer that person's question. Someone asked, what about emptiness? I heard that and I said, okay, emptiness to you is because your mind says there's nothing there. Correct? If you're an arhat, okay, then you have to ask an arhat. Are you an arhat? What do you ask for emptiness of an arhat? How can I describe it to you? If I describe the emptiness of an arhat, is it conditioned or unconditioned? Conditioned, because you need me to describe it. It's not the same as the arhat's emptiness. So your question cannot be answered. And there are things in Buddhism where we cannot explain to you, that you have to experience yourself. Just like something called the Buddha nature, it cannot be explained to you. You have to experience yourself to know what it is. It's not meant to be explained. Cái Phật Pháp mình ấy, có những cái mà giảng cái vị không được. Thành ra chỉ dạy cái vị để mà thấy được cái đó thôi. Tự mình thấy được thôi, chứ mình giảng không được. So that's why we train you, so that you can experience it yourself. So, because it cannot be explained. Giảng không được. That is why, you know, when you have idiots who ask what is unconditioned, what is the arhat's emptiness, what is true emptiness, it cannot be explained. You have to experience it yourself. Thì người ta hỏi cái không của A-la-hán, cái không của chân không là cái gì? Sao giảng cái gì được? It cannot be described to you. Cannot. We can only teach you how to experience it yourself. Then you know. And once you experience yourself, you say, oh, there's no way to explain it to bicycle people. Một khi mà quý vị thấy được cái chân không rồi, chúng tôi dạy quý vị cái phương pháp để thấy được cái chân không để thực hiện cái chân không rồi, cái không rồi, thì mới thấy rằng cái này giảng cái tụi bác sĩ đó có vô ích lắm, không có giảng. Only idiot to try to explain that to bicycle people. Mấy người không hiểu mới dám giảng cái chân không cho quý vị, mới giảng cái không cho quý vị thôi. Okay. On the other hand, for example, if an arhat says, what is emptiness? Okay? What is the answer to that? I slap him in the face. Có người ngược lại A-la hỏi thầy cái không là cái gì? Thầy tát tay ngay lập tức. That's my answer. You want to try it? Anyone would like to try it? Come closer. Ai muốn hỏi tới gần thầy đi. I will give you an answer. I'm not like Master MaZu who says, if you can drink, if you can give me a red Ferrari, I will answer you. Or if you can drink the Mississippi River in half a gulp, I will answer you. No, I will slap you in the face right away. Why is that? Tại sao tắt tay người ta? It's between me and him, me and her, it's none of your business. Tại sao thầy tắt tay? Đó là chuyện giữa thầy với cái người A-la-hán đó, không phải chuyện của quý vị. They will understand. I cannot explain to you. Thầy trả lời quý vị không được, thầy giảng quý vị không được. Và cái người khi bị tắt tay đó sẽ hiểu tại sao bị tắt tay.
Người ta sẽ hiểu, mà quý vị hiểu không được. It's not meant for you to understand. Không phải chuyện của quý vị. Có thí dụ hả? Thì bây giờ kêu cái đứa nào tứ quả La Hán tới đây thì tắt tay cho nó coi. Whereas the same idiot who asked me what is about emptiness, I would say emptiness is conditioned. Ngược lại cái người mà phá đám hồi nãy đó mà hỏi thầy cái không là gì đó, thầy trả lời ngay cái không là hữu vi. So the answer varies from individual to individual. Thành mỗi người trả lời nó khác. Alright? Are you bored? Are you confused? It's not, you know, there's not an answer for everyone. Không phải ai cũng trả lời giống nhau. Sao? Có thắc mắc hả? sợ. Now she doesn't dare ask a question anymore. Không hỏi gì? Không phải. Cái không là tại vì mình không thấy gì hết đó, mình không nghe gì hết đó, mình không cảm thấy gì hết, mình gọi là không. Đó là tại vì nó dựa vào cái giác quan của mình mới gọi là không. Người phàm phu mình gọi là không. Cái không là có hay là không đó, có tiền là không, nó không. You see, the people ask me what does it mean empty? I said emptiness because your mind perceives nothing. That's why you think it's empty. For example, they ask you, do you have any money? You say, no. Right? That's you're empty of money. Không có tiền mà trả lời không có tiền là tôi không có tiền. Right? Đúng. I don't explain everything. She explained another aspect of emptiness is that it's empty because it's in contrast to something that exists versus something that's empty versus something that's not empty. You always have this dual state. Empty depends on something that's not empty. For it to be empty. But I don't want to go into that. It's confusing to you. Nói như vậy là đúng cái giáo lý đúng rồi. Nhưng nói thầy cũng giảng như vậy, tại giảng người ta không hiểu. Okay? I explain empty to you because something that you can understand. Like, do you have money? No, I'm empty of money. Yes? Đúng không? Hỏi có tiền, nó là không có tiền là biết ngay không là cái gì ngay lập tức, đúng không? Cái không là đó. That is empty right there. When people ask you, can I borrow $10? Oh, I have no money. Giống như con người của mình gõ ra, mình thấy cái tường, thấy cái đèn, thấy tất cả, mình có suy nghĩ nó là không. Để vô cái tâm mình suy nghĩ cái coi như không hay sao? Không, cái đó là cái tâm mình điên rồi. Cái tường sao nó là không được? Có tường sao mà coi nó không là sao coi? Sao không được? Tầm bậy. Cái tường sao nó là không được? Đối với cô, xong cô nói cái tường là không được. Cái tường là thiệt chứ, đụng đầu hút đầu nó bể đầu bây giờ. Giống như có người mấy đứa khùng đó, có người khùng đó, nó thấy cái tượng Phật đó, nó nói cái này là không, hút đầu qua thử nó không, ta coi lỗ đầu ngay. Tôi khùng. Tại vì mình có trí huệ, cái người A La Hán là khác, mà mình là khác. Mình là có, mà A La Hán là không. Mỗi người mỗi người nó mỗi khác. Mình hiện bây giờ mình thì nói là không được, mình bây giờ đối với mình cái tường là có. Okay? See, the concept of these things here is something you experience yourself. That's why if you are a ordinary person, emptiness means to you there's nothing there, meaning you depend on your sense organs.
The Arhat, he doesn't depend on his sense organs to see what emptiness is. That's why his emptiness is different. Quý vị, người phàm phu thì cái không quý vị nó dựa trên giác quan quý vị không thấy, quý vị không nghe, quý vị không cảm thấy gì hết đó, quý vị mới gọi là không được, đúng không? Tôi không có tiền, tôi móc. See, I have no money. You put it in your hand, your pocket. No money. Oh man. No money, because there's nothing there, right? You depend on that to know that I have nothing. Whereas the art is different. Cái người A-la-hán, cái cách nhìn họ khác. Okay, it's not the same as you. And the Bodhisattva is different. Người Bồ Tát còn khác nữa. Therefore, each person is different. Mỗi người trả lời khác. Is that clear? It's not one. There's no answer for everyone. All right? Các bạn gì không? So everyone, you learn Wu Wei, meaning throughout the universe, khắp tất cả cái vũ trụ này đó, there are gathering places like this. Nó có vô lượng vô biên cái chỗ giống như cái chùa Lưu Sơn Tự này đang học vô vi. They all get together to study the unconditioned. That's what Layman Pang saw. Ông bà cũng thấy như vậy đó. And therefore he says, the place where he's at MaZu is a place where they select the Buddha. Thầy ngài Bàn Uẩn mới nói là cái chỗ ngài Mã Tổ đó, cái đạo tràng đó là cái chỗ để mà tuyển chọn Phật. That is also correct. He saw that way places like Master MaZu are the places where they actually handpick Buddhas. Cái chỗ đó họ chọn từng người thành Phật. Is that clear? You go there, you work hard, and that's how you are chosen to be a Buddha. You're chosen to be taught to become a Buddha. Tôi tuyển chọn Phật có nghĩa là quý vị tới đó, quý vị tu hành. Thế, tu hành dụng công để người ta chọn mình làm Phật. Người ta chọn mình để dạy mình làm Phật. Đừng có tưởng bở. Okay. He understands that. This guy is pretty smart, pretty wise. He woke up and he realized that in way places like these, let's say a Chanchi, okay, is a place where actually the name of the Chanchi is the place where you go, okay, to be selected. The place you go where they're selecting Buddhas. That's why you go there and participate, hoping you be selected. Thành ra cái thiền thất chẳng hạn đó, quý vị biết không? Cái truyền thống người Tàu đó, thiền thông người Tàu đó, quý vị vào cái thiền thất là cái tổ để họ tuyển chọn Phật. That's known to be a place where they select Buddhas. Okay? It's not something that can be explained to you. You just know that the way places, like Master MaZu way places, Master ShiTou way places, and the places where the true, back then, the true places, way places where they do Chanchi, not nowadays Chanchi, are the places where they select Buddhas. Từ xưa đó, không phải đời này bây giờ không còn bao nhiêu chỗ. Nowadays it's not that many places like that anymore. Thời buổi này không còn nữa. Chứ thiệt sự mấy cái chỗ mà đạo tràng mà ta thiệt sự ta tổ chức mấy cái thiền thất đó, cái chỗ để tuyển chọn Phật. It's a place where they select Buddha. Yes. Just for curiosity, Master, who selects Buddha? Who selects Buddhas? It doesn't matter who selects Buddhas. The question is whether you can be selected as a Buddha or not. It doesn't matter who selects you. Câu hỏi là ai chọn làm Phật? Thầy nói ngược lại, ai chọn không phải là chuyện của quý vị, mà cái việc quan trọng nhất là cái việc tới chỗ đó để hy vọng được chọn làm Phật.
để xứng đáng được chọn làm Phật. So it doesn't matter who selects it. It's a state secret. Cái đó cái bí mật, ai chọn là cái bí mật, không nói cái vị được. Okay? But you go there and you follow the instruction. Quý vị tới đó, quý vị theo cái lời chỉ dẫn. You follow the regulation, you follow the schedule, theo cái chương trình, theo cái lề luật. Okay? Để có thể được tuyển chọn thành Phật. So that you can be selected to be a Buddha. Meaning what? Nghĩa là sao? You go there with the place, oh, I'm so special, I'm numero uno. Tới đó mà quý vị thái độ tôi là giỏi, tôi là đặc biệt dễ sợ lắm. Guess what happens? You won't be selected. Có cái thái độ không ai chọn cái vị đó. Okay? That's all. All right? Empty-minded, having passed exam, I return. Nói là bây giờ cái tâm tôi nó không trống rồi, tôi đã thi đầu rồi, thành ra tôi trở về. See, that's why I feel that Mr. Pang from his poem here says that he still has many bad habits. Thì cái câu nào nói là óc tôi nó trống rồi. Okay, tôi đã qua cái bài thi rồi, thành thi đậu rồi. Thi đậu nó khỏe làm cái gì? If you really advanced level and you pass the advanced test, why would you brag about it? Cái người mà trình độ cao rồi, ta thi cái đầu cao rồi, ta có khoe mình tôi là thi đầu cao lắm đó nha. I mean, if you pass the exam, the great exam, and you're such a high level, would you go around telling people, hey, you know I passed a very high level exam, and you haven't? Mình làm như vậy sao? Có nghĩa là mình đang cười người ta nói là tôi qua thi đầu cao rồi mà quý vị mà còn thấp lè tè chưa qua được. Nó chửi mình chứ. Nó nói mày ông khoe khoang, ông xạo có chuyện người ông thiệt sự ông đầu cao, ông phải giấu, ông đâu có nói người ta biết là ông đầu cao được. If you really pass a high exam, high level, the advanced exam, would you tell people? Of course not. They wouldn't understand. Nói người ta khoe khoang. See, they think you bragging. Thứ nhất là nghĩ mình khoe khoang. Thứ nhì là mà nói người ta đâu có hiểu được. Number two, there's no way for them to understand. What's the point in telling and saying it? See, this guy, that's why I said, yeah, he got some awakening, but not very high. Thành thử nói như cái bài thơ nào nó cái người này hiểu, cái này có cái thành tựu thiệt. Nhưng đều trình độ còn thấp quá. Trong cái này khác, nó tùy người. Như cái ông mà he says, but I thought I said that as a person says he's empty and so forth, therefore he's not empty. I tell you that story to the Korean monk and to relate to a young Korean monk because that's what happened. That is the state of the young Korean monk. That's all the state, the only state that's his problem. That's why I point out his problem, his weakness for his sake. But it doesn't mean that it's for everyone. Thầy nói cái đó để giảng cho biết cái cảnh giới của ông thầy Đại Hàn trật chỗ nào thôi. Thì muốn giảng một cách như vậy thôi chứ còn đâu phải là cái đó là nó áp dụng như tất cả mọi người. Each answer is meant to help the particular individual understand where he's stuck. Mỗi cái câu trả lời đó là giúp mỗi người nghe đó cho người ta thấy được cái chỗ sai lầm người ta chỗ nào, chỗ kẹt người ta chỗ nào. Nếu if you are a third party looking and you repeat the same thing to another person, it doesn't work. Nên cái người bàng quan từ bên cạnh đứng nghe bất chước nói cho con phẹt, sao cái người khác ta nghe ta hiểu được.
You explain the Dharma so that people understand, the people who present understand what it is about. Mình giảng để người ta hiểu, rồi giảng như con vẹt được. If you have bodhisattvas all over, you explain it to them differently. Để Bồ Tát là giảng theo cái cách Bồ Tát. A-la-hán giảng theo cách A-la-hán. Phàm phu giảng cách thất phàm phu. Alright? Yes, he's true. His mind is emptied out and he's passed the exam. That's true. Thành ông này ông nói đúng. He wasn't lying. Ông nói là tôi đã qua, tôi đã thi đậu rồi. Giờ tôi trở về. Đó là đúng. He stated yes. Cảnh giới là đúng. Because proven later, he went and talked to a lot of other enlightened people. And he's able to carry a conversation with them. Sau này ông gặp những cái người mà giác ngộ rồi đó, ông có thể nói chuyện với người đó, hiểu cái trình độ với nhau. So now they're able to communicate with each other. Họ nói và hiểu với nhau được. Whereas we listen to, we don't get what they're talking about. Ngược lại mình nghe người ta nói chuyện mình hiểu gì hết đó. Okay? So yes, he passed the exam. Đúng, ông đậu được cái bằng rồi, ông được chọn làm Phật rồi. He's chosen to be a Buddha already. Yes. He still thinks it's a big deal. Ông nghĩ là cái mà ông đặt được cái quả này, cái thành công này là chuyện đặc biệt. Of course, the guy struggled. He has no teacher. Ông này là ông cực khổ lắm, mà ông thiệt sự không có thầy. Okay, that is why he lacks the fundamentals. Không có thầy giỏi dạy, huấn luyện, thành ra không có cái nền tảng, không có cái cơ bản đúng, thành ra tu cái giật hoài. That is why he lacks the proper approach to cultivation. Thành cái phương pháp tu này nó lủng củng lắm, quá lủng củng đấy. He lacks the proper fundamentals of how to practice Chan. Không hiểu thiền cái gì hết đó. Không hiểu tu thiền. He doesn't know how to do Chan. Không biết tu thiền. MaZu is a great Chan master. Ngài Mã Tổ là một cái vị đại thiền sư. You can stay there and study with him for 20, 30, 40, 60 years. You still haven't finished. Ông cái vị ở đó tu với ông 20 năm, 40 năm, 60 năm, học chưa hết đâu. You got it? Okay? MaZu is incredibly advanced as a Chan master. Ngài Mã Tổ là một thiền sư không thể tưởng tượng được. And if he received the training from MaZu, he wouldn't be writing this poem. Nếu không có cái căn bản huấn luyện Ngài Mã Tổ, không bao giờ biên cái bài thơ như vậy đâu. Bài thơ là bài thơ trình độ thấp. What's a big deal? Okay? So it turns out Mr. Layman Pang, I really admire his accomplishment. On the other hand, I dislike the fact he goes around and trying to prove people that he's special. That bothers me. Thầy cá nhân thầy phục ông bà ổn này là người giỏi. He's enlightened, no two ways about. Ông này đã giác ngộ rồi, mình phải công nhận chuyện đó. But low level, đều trình độ thấp. Thành ra cứ đi khoe khoang hoài, cứ đi muốn chứng minh người ta là tôi giác ngộ. Ông giác ngộ chưa? So he has his prejudice here. Ông có một cái thành kiến này. Ông biết mình giác ngộ, muốn coi từ người ta chứng minh người ta giác ngộ chưa. So he has his prejudice. He says, I'm enlightened. And I wonder if she's enlightened, or he's enlightened, or she's enlightened. Cứ cả ngày đi làm chuyện đó không. So he goes around all day and talk to people to prove that he's enlightened and they are enlightened and so forth. What a waste of time. Đối mình phí thì giờ, phải không cô? What's the point? If you're enlightened, good for you. I'm glad for you. I'm a little bit jealous, but I'm glad for you. Officially. Nếu người này giác ngộ thì ảnh tức là nói là tôi mừng cho ông, nhưng để trong bụng mình hơi ganh tị một tí. I have to admit to you. I get a little bit envious. I say, you enlightened, I've been, 23 years as a monk. I'm not enlightened yet. Người ta nói người ta giác ngộ. Yes, this guy is enlightened. And he says, I'm enlightened.
And I've been 20, you know, he only practiced less than 23 years, less than me, fewer years than me. I'm in a professional 23 years. I'm not enlightened yet. Of course I'm envious. Đương nhiên là người ta tu mà lơi khơi mà tí xíu thôi mà ta đang giác ngộ. Còn mình tu 23 năm mà chưa giác ngộ, không phải là mình tức sao? Mình cũng khó chịu chứ, phải không cô? Đúng không? Of course you don't feel good. Okay. All right? And why would you go around telling people and proving people you enlightened? It's not a good thing to do. Thầm đi ra mình chứng minh người ta tôi giác ngộ, tôi là giỏi. Để làm cái gì? Làm người ta khó chịu. Right? Is that something you would do? I'm teaching you this. Dài cái vị chữ này. It's very important. Okay? You see, the difference in my training you, my teaching my students is, you're not special. Thầy dạy cái vị chuyện rất là giản dị. Cái vị có gì đặc biệt đâu. You're nothing yet. Even at his Pang, Layman Pang level, it's too low to say that I'm enlightened, I'm special, I'm going to show you I'm special. Thành trình độ ông này còn thấp. Mà còn nghĩ mình đặc biệt ra chứng minh người ta là tôi giỏi hơn ông, tôi là người xuất chúng. Làm cái gì? It's not what the unconditioned is about. Cái vô vi mà. If you really are good, why do you need people to prove to yourself that you're good? Nếu thực sự mình giỏi, đâu cần người ta mới chứng minh mình mới giỏi được thôi. Because you're really good, you look at them, you are such bicycle people, why should I bother proving to you that I'm good? Quý vị nghĩ cho coi, nếu thực sự mình giỏi đó, mình nhìn người ta thấy là bicycle cố, thì mình chứng minh người ta, cái người bicycle cố là mình giỏi, để làm cái gì? Right? No? This is my criticism of Mr. Pang. Cái đó thì chỉ trích ông này chỗ đó đó. If you enlightened, shut up. Mình là giác ngộ, mình câm miệng đi chứ. Nói làm cái gì? What are you talking about? Shut up. Go do something. Go help others. Đi giúp người khác đi. Don't go prove yourself you're superior. Don't think you're superior. Cái người mà giác ngộ rồi, đi làm việc đi chứ. Đi giúp người khác chứ mà đi chứng minh người ta là mình giác ngộ làm cái gì? Such a waste of time. Yes? No? That's why if you like that, I would slap in your face. Thì cái vị ai như vậy thì tắt tay ngay đó. Okay? I would slap in his face. What are you doing? You're making me jealous. Thì tắt tay tại sao vậy? Tắt tay ông tại vì nói ông làm tôi ganh tị dễ sợ lắm. Not because I'm better than him. I said, you make me jealous. You make me feel bad. Bad. Mình tức, mình giận, mình tắt tay. Tại sao không phải mình giỏi người ta mà tắt tay? Tại vì nó làm mình ganh tị. Nó làm mình thấy mình tự ti mặc cảm. You feel inferior. What are you doing? This is not an actual enlightened person. Okay? You enlighten and go benefit people, make people feel better, help people. That's what enlightened people are supposed to do. Giác ngộ phải đi giúp người khác, phải giúp đỡ người ta chứ đâu phải đi khoe khoang mình làm cái gì. Oh, you know, I pass exam, I return. Oh, this is very special place. Who asked you to say this is a special place? Nói ông là phải khoe đây là cái chỗ đặc biệt mà để tuyển chọn. Rồi tôi là cái tâm tôi nó không rồi, tôi đã qua cái thi đầu rồi, tôi trở về. Trời đất ơi, this is horrible. I, as an American, would be so embarrassed. I'm glad I'm not Chinese. Chọc, bay mình phải người Tàu chứ người Tàu mất mặt lắm. Đâu có làm cái chuyện này. You don't do those things. You know, MaZu doesn't go. You know, by the way, my proof to you, để chứng minh cái vị thấy ngài Mã Tổ đó không bao giờ nói tôi đã thi đầu hết. MaZu, his teacher, never said that I passed the exam. Không bao giờ nói là tôi thi đầu, không bao giờ nói là tôi là cái tâm tôi nó không nữa. Không bao giờ, never ever. Okay? That shows you the level. Tại cái trình độ Mã Tổ như vậy, mình độ cái bàn uẩn nó còn thấp quá.
You can tell the huge difference in levels. All right? Any question? Ai thắc mắc gì không? I need to finish this because I can't keep on dragging it out forever. Okay? Anyway, I can't. Not tonight. Hết giờ rồi. I'm sorry. Time is up. Hết giờ rồi. Any final question? Có ai muốn thắc mắc gì nữa không? You agree or not? Master, I think Layman Pang was selfish to destroy all his possessions instead of giving it to the poor or the needy. Yeah, we talked about that. Yeah, I agree with you. He lacks compassion. And this is everything about his life lacks compassion. His level of compassion is not there. And that's not what we are about. Our Wei Yang lineage is about compassion, I assure you. It's very good. Ông này cũng nói giỏi. It's very good. Ông này cũng nói đó. Ông này có vẻ là tại sao ông vất cái đồ cái của cải ông mà ông giúp người nghèo, thì nói đúng, mình nói chuyện đó rồi. Tại vì cái cuộc đời ông này thiếu cái sự từ bi. You look at his life story. My knock on him is that he has zero compassion. Thiếu cái lòng từ bi. It's not the way of the Buddhas. Đức Phật cũng phải như vậy. Đúng không? Okay? My master is never like that. Ngài Tiêu Hóa không bài như vậy. I look at him as all compassion. Người này là đại từ bi. Okay? So the same similarly, MaZu is great compassion. Ngài Mã Tổ là đại từ bi. And his disciple, Layman, his student here, is very little compassion. Ngược lại, đệ tử ông là Bàn Uẩn này thiếu từ bi. Chưa hiểu cái pháp ông thầy mình. Meaning that Layman Pang has very little understanding of MaZu's teaching. Chứng minh cho quý vị thấy ông Bằng Uẩn này hiểu rất ít về cái pháp của Ngài Mã Tổ, thành thiếu cái từ bi ở trong. Is that clear? In my world, in our lineage, as I see it, I judge you by your level of compassion. Cái dòng của mình, những cái chùa của mình đối với cá nhân thầy nhìn cái lòng từ bi của quý vị chừng nào, cái đó mới là quan trọng. That's most important to me. It's about kindness and compassion. Mình tu, mình phải có cái từ bi trong mình tu mới được. If you want to become enlightened to a high level, you need to have kindness and compassion. Trên độ cao đó, phải cần có từ bi mới lên cao được. That's why this guy is stuck there. Ông này bị kẹt, tại vì không học cái từ bi. This guy saw ShiTou, thấy Thất đầu, thấy Mạc Tổ, mà không thấy được cái từ bi của hai ông thầy, hai ông đại sư đó. You know, ShiTou, excuse me, ShiTou, MaZu are, their level of kindness and compassion are out of this world. That's why this guy can't see it. Cái từ bi của ông thiền sư Thất đầu, từ bi của Ngài Mã Cổ, nó lớn không thể tưởng tượng được. Mà ông này không thấy được. Okay? Bởi vậy, that is why the low level people, they think they're special. They think they're good. Yes, there's such people. They still stuck on those notions. Mặc dù từ bởi ấy, cái trình độ thấp á, đệ tử mà trình độ thấp á, nó thiếu cái từ bi. Cứ nghĩ là mình giỏi. They think they're special. Okay? Cũng vì cái thiếu từ bi đó mà nghĩ mình giỏi, thành ra tiến bộ lên cao không được. And conversely speaking, it's because of the fact that they lack compassion and they think they're special, they think they're superior, they don't get very high up there. They can't. I teach you about kindness and compassion because I want you to go way up there. I want you to lay the foundation to go way up there.
Thầy dạy cái vị, thầy chú trọng cái từ bi, tại thầy thấy sai lầm của những người tu hành như vậy đó. Ok, những cái hạng người như vậy đó, nó thiếu cái từ bi, nó làm cái căn bản, thành nó tu cao không được, nó vẫn chưa được dạy. He doesn't have the proper training. He didn't have a real teacher, so his teacher did not help him lay a foundation to go very high. That's why he stuck. Tại vì không có thầy, thành ra không được ông thầy giúp xây cái nền móng cho nó vững mới lên cao được. Thành ra khi mà không có ông thầy này, that's why he has no teacher. So when he understood a little, he said, oh, I'm so special. He's done. He's stuck. Thành ra khi mà được hiểu được một tí thì nghĩ là mình đặc biệt dễ sợ lắm. Thành ra không chịu tu tiếp. He failed to continue to learn from ShiTou, to continue to learn from MaZu. I would give up my life to learn from these people. Are you crazy? You don't miss that opportunity. Cái cơ hội mà gặp ông Mã Tổ mà không đi học, gặp Thạch Đồ không học, trời ơi, sao mà dễ dạy dữ vậy? Đúng không? Trời, phải có ông thầy dạy mình để mình xây cái nền móng, chứ mình không dạy, ông thầy không dạy mình cái nền móng, ai dạy mình bây giờ? This, you know, I'm telling you this not to criticize Layman Pang. It's none of my business because he died already. Who cares? Nó kể cái chuyện này để quý vị thấy cái hay cái dở người ta. You learn these stories because you see what's good about them, what's wrong about, what's right about them, and what's wrong about them, right? So he did a lot of things that are right, but he did something that are wrong. That's why he stuck. Thành nó làm như đúng mới giác ngộ được. He did a lot of things that are right. That's why he became enlightened. So learn from that. But he did also things wrong because that's why he missed the boat. Twice he met two great masters in the world and he refused to learn from them. Gặp hai ông thầy giỏi dễ sợ lắm mà không chịu học. I find it. I mean, you see, I would give up my arms and one of my leg. If I could learn from Master YongHua, thầy phải chi thầy hy sinh hai cái tay, một cái chân thôi để mà học với ngài Tiến Hóa. I never had that chance. Why didn't I start a little bit sooner? Why didn't I meet him a little bit early? You know, before he died. Thì cái tiếc là phải chi mình gặp ngài Tiến Hóa sớm hơn một tí để mình học hỏi nhiều hơn. I wouldn't struggle so much. Đâu có khổ như vậy. Okay? All right? Stop it tonight. Thank you.